Hello bạn Ben. Em chào các bạn đi. Chào các bạn nào. Con đang làm gì đấy? Ồ, chả nói gì cả. Này Ben đang ăn cái gì đấy? Con ăn cái gì nhỉ? Bạn ấy đang mải xem tivi, xem máy tính. Đấy, bây giờ hôm nay bạn rất giỏi nha, bạn tự ăn mì tôm nè. Bạn tự xúc một mình bạn ăn, không cần ai hết. Các bạn nhỏ có tự ăn được giống bạn Ben không? Bữa nay nhanh Ben đi học nha. Rồi chứ trường các cô đến đón học trình này đấy. Xúc ăn đi con. Ben ăn này tí Ben chào các bạn nha. Thì Ben không nói gì cả nhỉ, cứ ăn. Nay Ben là được hơn 2 tuổi rồi đấy. Nhanh đi học với mẹ nè. Bà hỏi ăn gì, Ben làm gì đấy, chả nói gì. Xem bát mì tôm của bạn. Wow, sắp hết rồi. Mì tôm sắp hết rồi. Đến trường là ai cho Ben ăn nhỉ? Cô nào cho Ben ăn? Rồi con. Đến đến trường là cô nào xúc cho con ăn? Cô Thảo. À, con Thảo xúc hay là con tự xúc á? Con tự xúc á? Vâng ngại chứ. Con ăn hết mì tôm chưa? Nhanh đi để uống bê để đi học nào. Ben giỏi đó, Ben xúc Ben ăn tự ăn đấy. Các bạn bằng tuổi Ben cũng tự giác như này nhá. Để cho ba mẹ được có thời gian làm việc khác nhá. Không làm rầy ba mẹ nhá. Tự ngồi ăn xúc lấy ăn nhá. Đấy, Ben ăn sắp hết mì tôm rồi. Trống nó là Ben tu cả bát luôn đó. Hết cho con, nghiêng lại, lấy nước. Nghiêng bát lại. Nghiêng bát này này. Đấy. Rồi uống nước uống đi. Bạn ăn sắp hết gói mì tôm rồi. Ben giỏi quá. Ben bưng cả bát luôn. Giỏi quá. Ben nhìn đây đi. Nhìn đây chào các bạn đi. À, chào các bạn nha. Rồi, hết rồi. Ăn thế thôi, đừng có ăn cái cuối vào. Cay.